tayo pa lang pala tao. Kala ko may tao na. Xin chào. Saan tayo? Dito na? Thank you. O gusto niyo doon? Ah, can we stay here? Mas maliwanag dito, ma'am. A nice station. Ito yung order ni Miss Orly. Okay, ito lang. Sa epic ka? Hindi na. Kasi mamaya may... Parang same lang nga tayo naluto na iba lang sa akin kasi pinirito. Hindi siya manghang. Hindi ma'am. Oil. Ah, oo. Ito po yung aming food for the day. Breakfast. 所以咧就到一啲咁房間上我都要兩聲，你冇睇人啦，就講一度一定啦，Here, 1C daw kami. So, kung nag-book kayo ng saklok ng Heritage Train, 1C po. Toilet. May wifi sila dito. Ang wifi nila ay Hanoi. So, dito po tayo sa gate. Ang sabi naman, di ba, QR code lang papakita. Bakal di pa. Thank you. So, pagpasok po ninyo ng gate, pagpasok po ninyo ng exit. Pagpasok niyo po ng exit eyes, akit kayo, papunta sa kabilang side kasi nandoon yung train. So, lilipat. Enter! Ayun yung train. Wala tayong ano kung anong clock. Wala. Ito yung ating train. Bababa po tayo doon. Ayan po yung train. Hi, train. Let us see kung dito tayo. Meron ma'am lahat. So, tingnan natin kung dito tayo. Xin chào. Yes, yes, please. What's your money? So this is number 4. Number 4. Number 4. Thank you. Number 1. For the market, character number 1. Number 2, number 3, number 4. Okay, thank you. So, iba-ibang ano. Number 4. Sa truck number 4 daw kami. 47. Có cái đấy tàu ở này đâu tầng lửng lên tầng 1 đến tầng 2 đây như lửng này. Archidua. 1, 2, 3, 4. Dito kami. Kami sasakay. Exit 4. Cao Gai. Xin chào. Xin chào. This one. Okay, sabi 4. Ang gulo-gulo ni Kuya. Ang gulo ni Kuya. Dito pala kami, nagkamali. Xin chào. Thank you. Here. Okay, aircon na.
Okay. Yeah. Thank you. Bibidyan ako, magbibideo ako. Thank you, Bing. Sino? Yan ay, pakita mga katik. Yan ay, sige, open mo lang. Pagkain natin yung unboxing. Excited kami. Yung pala mo, ano yan? Bye-bye. Sabay-sabay. Oo. Hindi, okay. Okay lang. Wag mo muna daw pala, baka sa Facebook. Okay lang, Tingin. At least ganyan na. Basta, meron silang complimentary. Mayroong spoon. So, I think this is kakanin. And then, Green siguro. baka yung favorite mo. And then, yung water. May 4 set. Hi! Here you go. Sige. Oh. And then, anong meron dito? Pag inopen mo, oh. So, meron tayong, hindi ko maintindihan mga kapatid. Kasi, ayan yung food, oh. Sabi ko na parang ganyan, oh. Yung green. Okay, so kailangan natin ng Google Translate. Wait, may Google Translator ako. Google Translate. English sa Wala. Kasi ito masyadong puntahan ng mga ano mo eh. Foreigners eh. Ano ka lang yung So, kailangan natin, it's a must. Kailangan nyo pong kumuha ng poster. Tapos, camera. Translator. Ay. Okay. Ito, ate. Ate, pwedeng pabuka. Teka lang po. Ano ba? Yan. Kuya ka muna. A Date with Hanoi. Heritage of Kinbak. Enjoy a variety of seasonal delicacies and immerse yourself in the artistic atmosphere on the board. Okay, first station. Participate in incense offerings, learn about history with a tour guide. Nanginginig ako. Listen to a sweet Kwan Ho folk songs and experience traditional village handicap activities. Ito pala yon. Next, stop. May station stop. Visit the sacred Do Temple, the place of worship for 3 kings of the Li Dynasty. Third, admire the over 100-year-old train station and check-in carriage with the first open space design in Vietnam. The entire journey in one ticket. Okay, next. Yan yung green ate. Tayo si green. Choose your favorite architecture style in each carriage. O Swan Chong, Museum of Memory of the Asians, where the heritage meets the romantic beauty of Indo-Chinese architecture. O Khao Den. Experience ano tayo? Ano? O anong natin? Anong bus? Ay anong natin pinasukan? Once. Oo. Yung pangalan nitong kasi may iba't ibang yung station eh. Hanoi 5 Kwaong? Ayan. Oo. Kwaong. Showa-duwa lang eh. Ito po dito tayo sa Hanoi. Ito yung nakita ko kanina. Oo, yun. Tapos yung pangalan nitong train, meron yung pinasukan natin sa gilid. Hanoi 5K.
Five Gates Heritage Train. Walang nakalagay kung o Guangzhou, ganun. Kasi may meaning siya, ma'am. Ano? Hanoi to Sonhan Email. Feeling ko po, Feeling ito. ko... Ito, Saan tayo dyan? Feeling ko nasa taas. Yung O Guangzhou. O Guangzhou. Kasi hindi... Ang iba't iba kasi, Yung Ay, unang... ito. Parang ito. Ay, hindi din. Ay, oo nga, red. Ito, ito. So, doon tayo sa O Kaujawai. This mosaic artwork oo nga, mosaic is Ano inspired yun? by the Long Bien Bridge and the gentle ripples of the Red yun River. yun. Okay. So, nahirapan po kami. Kailangan natin i-translate lahat. Pero dadali namin. Cute! Ano to yung train, yung car, Oo. sa ibang car, hindi ka Oo, hindi ganito. Yun, Oo. diba? Oo. Kaya nga hinanap kung saan tayo, ito pala tayo. So, every truck o every train may different team po siya. So, ito po yung mga team niya. Ayan po. So, hindi ko na po tinranslate isa-isa kasi ang hirap magsalita. Screenshot nyo na lang po kung gusto nyo. Pero ito po yung last sa amin. Yan. So, yung train po namin, o yung parang pinaka-anan po namin. Ang tawag ba sa train yun? Parang ang ibig car, parang gano'n, car train. Ang ibig sabihin daw po nito is inspired siya sa bridge na merong mosaic and basta gano'n. Inside the train, meron pong port. Oo nga, ito nga, Guangzhou Choyong. Naghirap pa tayo maghanap, ito lang pala. Hindi kasi tayo nag-observe. Oo. Guangzhou yung. So, dito tayo. Ito sa atin. Sa Guangzhou yung. Okay, na-explain ko na to na basa ko kanina. Yung meaning niya. Meron pong port. So, kung gusto nyo magdala ng charger, pwede din. And para po sa kaalaman ng lahat, kaya po maraming tao ngayon is because may pa-contest po sila, video making contest. Kailangan po nilang i-describe yung heritage. Vietnam heritage, that's the reason why makikita nyo po may mga naka-costumes. Pwede tayo maglakad papunta doon. Pwede. Bakit ka? Okay. So, habang hindi pa umaandar, lalakad lang po. Titingnan ko lang po. Hindi pa kasi lang si Edna sa kanila. Ito po yung train. Sino na? Hello. Hindi yata talaga sa amin. Sabi yata. So, makikita niyo po. Ito yung truck ng train. Sorry. Okay. Sorry. Okay. No problem. Visit po tayo. Ba, nakuwi nga. Meron pong musician. Makikita niyo po yung mga food. And then, may mga estudyante. So, bababa tayo. Ito yung lower deck. Ito naman yung tsura ng lower deck. Hello. Ganito po makikita nyo sa lower deck. And then, nakasign tayo sa upper deck. Maganda yung lower deck. The upper deck. Okay. So, nalibot po natin yung ating train. Meron siyang second floor and first floor. Nandito tayo. Oo. Sige.
đây không chỉ là Kakainin na ni Yvette yung mà còn là một bản phép rất đặc biệt của biến những ẩm ẩm Okay, game. Sige na, nakabito ka. biến bắt đầu thành sự sống lại lại ở biến mỗi tách cà phê thành So, ito yung kakain khi ni đầu đến Yvette. khách hàng khẩn trương cầm cả cái chai Ito po yung laman, rice na meron, những con đường nào I think nuts and bean sprout o noodles. Rice. con nhìn đường đi ngắm đi một tí nha Sarap. Sadyang matapos. Okay. Na may hai trong ngày nó đi Parang yung ano. Sige, titikman natin mamaya. nếu cả đời uống một cốc dung cả tuần May nasasa naman ako sa mga kantahan. Anong hatol? Tingnan nyo na lang itsura niya. Yan na yung hatol. Đặc biệt chào đón toàn thể quý vị khách quý đang có mặt trên chuyến tàu 5 cửa ô vào buổi sáng ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, May mag-pepper pork, may mag-pepper pork po. dân tộc xin trân trọng kính mời quý vị chúng tôi gặp gỡ với các nghệ sĩ của tàu 5 cửa ô với bộ môn nghệ thuật hát sẩm. Và ngay bây giờ xin mời quý vị cùng đi chợ với các nghệ sĩ qua bài hát vui nhất có chợ đầu xuân. Xin mời quý vị chúng tôi đón nghe. Hà Nội như đầu tiên xa sóng giờ thằng bé kia đèn xa vui nhất có chờ đồng xuân mùa nào từ đây ba mùa đồ xưa có chỉ xưa hà nội hà có chỉ hàng hóa có chỉ hàng hóa có người nào đi xa đi học nào một đâu xa một đâu xa nào một đâu xa ngôi nào kiểu nào sao người dạy bày sáng hiểu Hà Nội như đầu tiên xa sông sơ trăm mét kia đèn xa của tùng đất vui nhất có xa đồng xa mùa nào từ đây xa ba mùa. Dạ vâng, kính thưa quý vị, và điểm nhân của chương trình thì chúng ta sẽ cùng đến với quý vị một bài hát sổng vui có tựa đề Có chồng sướng lắm chị em ơi. Xin quý vị chúng tôi đón khổ lắm chị em ơi, không giờ khổ lắm chị em ơi, có chồng như nước gió đôi gì có ngày không chờ thức dậy có đi dần đi nơi ơi sao xa thương
xin chân thành cảm ơn quý vị rất nhiều vì cho quý vị có một chuyến trải nghiệm thật nhiều niềm vui trên chuyến tàu văn hóa Nam Cửa Ô ngày hôm nay. Xin kính chào tạm biệt. Vâng ạ, một lần nữa các bạn sẽ cảm ơn rất nhiều những chào các tay đầu viên và toàn thể quý vị những ánh mắt nụ cười dành cho các nghệ sĩ buổi sáng ngày hôm nay. Kính chúc quý vị luôn luôn mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn cô nha. Vâng, cô ạ. Wala na record na tikat. Hindi na record. Bên nghe bên ngồi đây. Xin chào. Cho con chờ đây. Ano gagawin yun lang? So ito, may bariya ka pa? Wala na. It's okay, it's okay. And then, nasarapan ko ako. Bigla akong Ay, hindi pa 250. Okay, ice. 345. Okay, okay. Cheers! Sila may benta sila. This is Vietnam green milk tea. Milk tea. This is a milk tea. Milk tea eh. And then Vietnam popcorn. And then Ngiti ng babae. cheese nagulat siya. Tatlo.
bababa na po kami. Hindi namin alam, tatanong namin kung ilang oras. Gusto bababa kami. Baka may classmates ako dito yung Baka may down teacher. Please, medyo okay lang muna tayo. Okay? Yeah. What minutes ko? Go to the bus. Okay, bus. Ginawa. Tayo. Go to the bus po. Bus. Magbabas tayo. Yun nga kasi babalik nila tayo. So, after natin pagbaba ng train, ito yung train, sasakay tayo ng bus. Ano tayo? Ogun yun. Ano ang pangalan ng train natin, ma'am? Ha? Ocho du. Sorry. Anong bus tayo? Anong bus tayo, ma'am? Nó bỏ mua bao là sao? Không nặng đâu, chẳng có tí rồi sao đâu. Pogum. Dongko. Ayan tayo, Shankong. Ayan o, yung babae. Thank you. Ito, Shankong. Dito tayo. Dito, ayun yung babae. Kilala niya tayo. Hinabangan nga tayo. Sabi niya, kung papasok na yan, Doon kayo sa... Tayo! Gusto mo doon sa Hinabangan nila tayo, ma'am, kasi hindi namin naiintindihan. Kaya yung babae kanina. sabi niya sa, ano? Okay, so sasakay tayo ng bus. I think meron kasing pupuntahan. So, hindi lang more on train. Sabi ni Miss Army, 1 hour maglilibot within the city. So, that's the reason why nandito tayo. So, hintay tayo. So, kada train or car train, may kanya-kanya silang bus. So, kailangan, alam nyo po kung ano yung sasakyan ninyo, ay ano yung sinakyan yung car train para alam nyo rin po yung bus na sasakyan nyo. So, meron lang mag-guide. We're so thankful for the crew kasi alam nilang di kami marunong ng Vietnamese, so nag-i-English sila, gina-guide nila kami. Kasi usually parang kami lang po ang foreigners. Alis na. Hindi namin alam kung saan pupunta, pero I'll let you know. So, the Hanoi train, isa po siyang hindi siya passenger. Hindi siya passenger train. So, ang mangyayari nito, lahat ng nakasakay doon, mag-explore nila ng Vietnam. Hanoi. Just, I told you a while ago, meron din po silang contest, video making contest. Kailangan nilang ma-describe o ma-feature yung ang ganda naman nito. Kailangan nilang ma-feature po yung heritage nila. So, 10 million dongbo ang kanilang price. Sa atin yun kasi yung 2 million dong sa atin nasa 4,000 na po yun. So imagine nyo kung 10. So almost nasa kayo nang balang i-compute nun. Siguro nasa 10,000 pesos din or more than 10, 20, something like that. So malaking bagay din po yung 10 million dong. Hey. So dito tayo ngayon. Titingin-tingin tayo ng mga
nói nhiều về lần luôn. Mua sầu lý linh thiêng ạ. Dạ, tại đây xin mời đoàn mình tập trung là chiếu đầy thôi. Hindi ko maintindihan yung sinasabi. Pero sabi ni Miss Ormy, sinabihan kasi kami dahil alam nila na foreigner. Ang sabi ng tour guide, pupunta kami sa temple. Pagpunta namin sa temple, may mga activities ata doon. Pwede kami mag-participate. Ngayon ko lang din na-realize na may temple. Yung suot kasi namin may true revealing. Pero sabi kasi ni Miss Ormy, wala naman doon sinabing bawal. Pwede pa rin daw kami mag-participate. And then at 10 a.m., babalik kami sa bus kasi babalik naman kami doon sa sa train kasi yun naman yung pabalik na so yun yung activities. So hindi namin siya maintindihan. Very thankful talaga kami. Shout out sa mga tour guide po ng The Hanoi Train, Heritage Hanoi Train, kasi talagang nakikipag-communicate, parang ginano nila kami may special attention kami sa kanila since alam nila hindi kami nakakaintindi na Vietnamese. So thank you. So dito po tayo, I think done lang. Hindi ko namin alam saan siya sakto sa Vietnam ay sa Hanoi kasi nagsumakay nga kami ng train, pero uulitin ko po, yung Heritage Hanoi Train meron talaga siyang tourist train, parang ganun siya, tourist train. Kung meron kayong familiar kayo doon sa mga bus, night bus na city bus na umiikot, ito parang ganun din po. Okay, so yung kasama natin ay hindi mga passengers, kundi mga tourist din, pero with this mga Vietnamese po. Ulitin ko, iilan lang sa train po namin, kami tatlo lang po kami foreigners, and the rest puro na po Vietnamese. So very thankful talaga kami. Naiintindihan namin bagay-bagay, hindi po kami nawawala. So enjoy the view. Dito tayo. Yung accommodation po namin sa Hanoi, nasa French Quarter po yun. So medyo malayo po siya sa Old Quarter. Pero mura lang naman ng Grab. So lagi kami nag-Grab pupuntang Old Quarter. Siguro mahal na yung 100 plus. Pero yun ay 6 seaters. Pero usually 80 pesos. Ganun lang po yung price. So siguro habang nasa biyahe, pag-usapan natin ng mga bagay-bagay. Day 1, dumating kami dito ng July 26 ng gabi. So, hindi naman hinanap, hindi na sa amin hinanap yung nga pala, nag-avail kami ng fast track. So, ibig sabihin ng fast track doon sa international airport nila sa Noi Bai, dire-diretso na po, hindi ka napipila. Kaya namin ginawa yun kasi meron kaming biyahe. Nakaschedule din kami within same day papunta naman ng Sapa. So para hindi na rin kami matagalan ng oras, nag-avail po kami. I think it's 1,000 plus and very convenient. Dire-diretso lang po kayo. Lalo na pag walang pila. Dạ, chúng ta tới đền Đô rồi ạ. Xin mời quý khách xuống xe để mình vào tham quan đền Đô ạ. So bababa na po muna, mamaya ulit ang kwento. Từ đền Đô phụ ơi. Sao đây rồi? Ăn mình quyền đợi rồi. Okay. Dito rin daw. Ayan din. Ano to? Bus 9905622. 05622, bus namin. 05622. Pupunta po kami sa temple. Combinanso sila. Paunahin po natin si Ma'am Army at si Ate Yvette. Again, hindi namin alam kung pwede ka kung magpa-participate. Siguro mag-video na lang tayo, ma'am. Participation na natin. Makikita tayo.
Siguro kung kunyari, yung same religion Oo. or going foreigners kasi nagpapaganda Okay, so ito po yung temple. Chuy. Saan kaya yun? Dito rin tayo susunduin. din lang. Okay. So dito po tayo sa temple. Kubuk Chuy. Hindi po namin maintindihan. Kayo na pong bahala. So ito po yung temple. Papasok po tayo. Pagpasok, puro po tindahan sa gilid. So, nandito kami, katulad ng sabi ko, medyo revealing po yung damit namin. So, hindi namin sure kung pwede kami sa loob pumasok. Pero pagka hindi pwede, hindi na kami papasok. Doon na lang sa labas. Parang respect na rin po kasi nakaganito kami. Nakalimutan namin na may temple nga pala nakasama sa itinerary. Sabi ko na kaya pala kanina pakaramdam ko gusto ko mag-t-shirt eh. Kaya lang nagbago isip ko, ma'am. Kasi mainit. Sabi ko nga, may iwan silang dalawa ako papasok. Oo, ma'am. Meron ka na patagaw yung t-shirt. Mainit. Sabi ko, kaya ako hindi nag-t-shirt. Pero nasa isip ko kanina magti-t-shirt. O yun po, yan nga. So, ang nangyari, baka hindi na lang kami papasok. Cute. Meron kami, hindi kami papasok kahit na pwede. So, for respect na lang din. Dahil yung mga tsura namin, medyo hindi pang temple. Di ba? Kaya, doon na lang muna kami sa labas mag-e-explore. 10 o'clock tayo ba? Ano, di ba? Kasi aside sa'yo, tingnan nyo rin yung so yan. Kasi ultimo yung pangbaba namin. Hindi pang temple. Siguro Bakit naman? Bike. Pero ano yun? Ayan po. Oh my God. Ito na po ang temple. Ay, meron kang revealing din doon, oh. Ma'am, pwede ata yung bukas yung likod. Pwede yung bukas ang likod. Kasi yung babae bukas ang likod. Ano ba? Ay, hindi. Ay, naano akong pumasok. Wala naman sinabi ba? Akala ko nga, lumapit para sabihin na hindi siya pwede kasi gano'n. So, hindi naman. Gusto po ng paper, ng disposable towel. Sabi niyo naman yung raincoat. Daw may mga nakapagod na mga. Okay, basta titingnan namin kung papasukin kami, papasok kami. Kung hindi kami papasukin, hindi kami papasok. Ayan po yung mga temple. Sunday ngayon? Naano ako kasi nga ayoko talagang pumasok sa simbahan na ganito ang aking tsura. Oo. Ayan, may makikita kayo mga nakaano sila, hindi costume, traditional. Parang hindi na tayo. Siguro po dahil sa singaw ng pinakain natin yung mga Wala tayong tour guide, so hindi natin, nasaan ba yung tour guide natin? Nahuli siya. So hindi natin alam ang nangyayari. Ayan na, sa lang. Yung iba nagsi-picture kasi nito. Ayan na yung mga mic. Tapos ano yun? Anong 1, 2, 3, 4, anong? Alo. Vâng ạ. Okay, again. Chúng ta đặc biệt Đèn Đô xin được nồng nhiệt chào đón các quý vị khách quý của đoàn tàu du lịch Hà Nội 5 cửa ô đã về tới Đèn Đô lịch sử thì xin trân trọng kính mời các quý vị chúng ta sẽ tập trung ở trước Bahala na po trước thủ đô để cùng tìm hiểu về lịch sử nơi thờ 8 đức vua Trần Lý ạ. Xin được trân trọng kính mời đoàn. So ito po yung mga umate. And tulad ng sinabi namin, kami lang po ang foreigners. Kami po ang mag-a-adjust.
vâng ạ, chúng tôi xin trân trọng kính mời các quý vị khách quý của đoàn tàu du lịch Hà Nội Nam Cửa Ô. Xin được trân trọng kính mời đoàn lên đi trưởng khu vực sân chứa ở đâu để chúng ta cùng tìm hiểu lịch sử nơi tờ 8 vua Chủ Lý ạ. Xin được trân trọng kính mời đoàn. Ka? Holding din. Hindi sila ordinary. It's not time for you to change. Anong gagawin sa akin? Just relax. Maybe you're too young. Baka magpapapicture lang, hindi mo tayo magpapapicture. Picture sila. Oo, paano? Picture taking na. Eh, hindi naman tayo interested sa masyado. Pwede tayo magpapicture, gusto nyo? Vâng ạ, chúng tôi xin trân trọng kính mời Tayo mag-sell. các con học sinh của trường Trung học phổ thông Lý Tổ. Chúng ta tập trung ở trên khu vực thành phố Thủ Đô. Ta sẽ đứng ở hướng trên cùng. Papicture lang tayo, pero wag na tayo sa loob ng temple. Dito na lang, So, papasok kami sa temple. Pero dito lang kami sa labas. Sabi na was. Dito lang, doon sa pinakaloob. Lại được các vị thành niên lúc đó đều là những người có trí tuệ, uyên bác, yêu thương. Kasi naano talaga. Kain tayo. Chúng ngay từ nhỏ, Lý Công Uẩn đã rất chăm học luyện thành. Sa Mới có 7 tuổi temple thôi, nila, ông đã hindi đọc na được kami tất cả các papasok. thư viện Ngayon của talaga chùa kami đấy sa ạ. dress namin. Lúc bây giờ các thư viện này mang tên là Viện Cảm Tình, tức là một dòng suối trí tuệ được chảy ra từ một trái tim hướng thiện. Có một lần do Lý Công Uẩn nghịch ngợm ở trong nhà chùa, bị nhà chùa phạt, tổ đã viết ra bản Thiên Đô Chiếu. Chính vì vậy mà hôm nay thì để Đô trân trọng kính mời Ikaw naman ate. quý huynh các bạn học sinh của trường tổ phổ thông Lý Thánh Tổ, chúng ta tập trung vào tại thức với thủ đô mà chính là có Lý Thái Tổ nhất ạ. Vâng ạ, bản thơ chiếu này thì Đức Vua Lý Thái Tổ đã phân tích với phần cân rất là sâu sắc. Người có phân tích rằng vì mưu tính việc lớn, chọn đóng ở chỗ trung tâm, lo cho con cháu hàng bước đời, trên kính vâng mặt trời, dưới làm theo y dân, thấy hiện lợi với ở đổ. Ito po yung nasa loob. Loob po ng temple. Katulad ng sabi ko, hindi na kami papasok sa pinakaloob. Dito lang kami sa labas. Just to show lang po. Nơi đấy là phố Tây của làng, là phố Tây của làng thì chiều về hoàng hôn xuống họ sẽ hơi chỉ phút nên là tự thùi. So my activity is Đó cái từ phù thì cả ngày xưa đâu. Vâng là đến đâu kinh của làng đầu là không vì khác đâu phải biết. may activity silang gagawin. So let's see. Là sẽ đâu những cái tuyệt vời hoang mang đẹp đẹp người làm ăn. Vâng là các thứ cái kiến thức thì nó Đi ra. nhân dân không có điều kiện để sẽ về, cho nên là nơi đây của làng ấy tích 37 năm đến năm 1989 năm. Thì các quý vị hiểu cái ý của Thảo Dương và cái tập của ôm và cái nữ bảo sinh của người trẻ Ma'am, gusto nyo? Bibidyo ko. Ito, tutusok. Ayan o. Can we? We're... sorry. Yeah. But we stay here. We will stay here. Pinapapasok niya tayo sa temple. Sabi ko, can we? Oh yeah. Hindi tayo pwede.
So, hindi tayo pwede. Magbi-video na lang po ako. Pero hindi po ako papasok sa loob ng temple kasi tulad ng sinabi ko, hindi po maganda yung aking outfit. Hindi po siya pang temple. chỗ của không đến cái nổ mời bà sẽ di chuyển đến bên trong ạ chúng ta tập trung ở sân lòng đến đâu ạ xin trân trọng kính mời các thầy cô giáo và các học sinh So, dito lang ako mag-video con sẽ di chuyển vào ng kaganapan. các sẽ đứng ở trên ghế trên lắm đi cùng và các thầy cô và các học sinh đứng ở trên cánh trên cùng ạ chúng tôi xin trân trọng kính mời các thầy cô giáo và các con học sinh của trường trung học phổ thông Lý Thái Tổ. Chúng ta sẽ tập trung ở trên khu vực sân lòng về đô và sẽ đứng ở hàng đầu tiên ạ. Các bạn đứng ở 2 hàng đầu tiên ạ. Các bạn sẽ trân trọng kính mời các quý vị khách quý của tàu du lịch Hải Phòng Tổ Ô ạ. Chúng ta sẽ tiếp tục vào trong sân lòng về đô để tổ chức buổi việc tháng đi cô chủ ý. Và xin thưa quý vị là chỉ có nơi nào thờ vua quay hương của các ông vua, đất vua đã được về thăm từng là cái điểm đấy có cửa rồng và sân rồng. Sân rồng về đâu được gọi là trung bình đường. So, nagpe-pray po sila. Nagbabaw, pagkabaw, ilalagay po nila yung incense doon po sa altar. Bài chúc các anh phải bán sớm như để tấn cổ đoàn muốn gửi đến các cô chủ ý. Sau khi cổ đọc khắp bắt đầu, đến lúc đó các cô về đền sơn rồi hội chúng sông dài mời đoàn lễ ta lễ theo tiết tiền nhân, tức là ta lễ trời thiêng, lễ hát thiêng và lễ các cô chủ ý được cả đền đô. Sau đó là phương tham cho một tỉ mỉ một tiếng chối như riêng mời đoàn tế hậu lễ. Và tiếp theo sau đây thì xin mời phòng đoàn lễ tiếp hậu lễ. Xin trân trọng kính mời các quý vị đại biểu các quý ta không thân trong cổ này. Tất cả các quý vị hãy cầm trên tay ạ. Sau khi mà kết thúc lên dung thì ngủ trong gói thích sẽ mời đoàn dung vâng ạ. Xin thưa quý vị là khi làm lễ dân tử nghiệp có cái chủ lý là một ý thức rất linh thiêng để cầu lộc mình ý thức các tên cầu chủ lý thì là xin mời đoàn. Còn ai cũng chỉ đầu chúng ta quy đồng của họ số nặng để chúng ta thành công bằng để đất vuông. Các bạn sau đó xin trân trọng kính mời cụ kính thị vị có ban bảo lý cũng sang một kiện hành tô nhưng sau đó sang hợp Việt Nam để cùng với đoàn làm lễ chung lộc tử nghiệp đã cũng chủ lý. Okay, so meron na. Khi mà cô bác tiên đấu ở bên ở là quý lễ dân nước tưởng niệm bát thịnh hoàng đế triều Lý bắt đầu. Cùng vì Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập, tự do, hạnh phúc. Hôm nay ngày 2 tháng 8 năm 2026 nhằm ngày 20 tháng 6 năm Bính Ngọ tại di tích quốc gia đặc biệt đền thờ các vị vua triều Lý, phường Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh. Đoàn đại biểu tàu khách du lịch văn hóa Hà Nội năm cổ do Tào Đức Diệm, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty BHL làm trưởng đoàn cùng quý khách thập phương về đền đô dâng lễ sắm xanh lễ vật hương hoa phẩm quả tâm khiết lòng thành dâng nén hương thơm kính bái đức bát quỳnh tiên hương triều Lý. Cổ hát xưa địa linh điệp kiệt trải mấy nghìn năm lịch sử xã tắc lịch nhiều mấy lần thay đổi nhờ sức mạnh từ muôn tâm cùng nền văn hiến tạo gốc dễ vững bền cho đất nước trường tồn. Triều Lý rằng danh đại Việt thế nước vững vàng bao khen đánh đang quân xâm lược rút nước rút dân thái bình trị lọc kinh đô Thăng Long trung tâm của đất trời tạo nền văn minh đại Việt rực rỡ sủng xanh. Ngày nay đất nước ta đang thời hùng động quê hương ta nay được thái bình, vì thế cơ đồ
uy tín nước ta ngày càng củng cố, công cuộc đổi mới thẳng tới văn minh tiến bộ. Kính bái đức các vị hoàng đế phù hộ tôn bảo các hiệp chủ tịch hội đồng quản trị công ty BHL và các thành viên đoàn tàu du lịch văn hóa Hà Nội 5 thủ ô và quý khách thập phương, gia đình mạnh khỏe an khang, công tác thành công vạn sự như ý, chúng con muôn đời đội đức thanh linh, ghi nhớ muôn lòng tâm thành kính lễ. Cẩn cáo, cẩn cáo, cẩn cáo. Xin trân trọng kính mời ông Tào Đức Hiệp và quý khách lên sân hương và lễ tước bát vị hoàng đế Triều Lý và các đức mẫu. Xin trân trọng kính mời. Dạ vâng ạ, xin thay mặt các quý vị đại biểu khách quý của đoàn tàu du lịch Hà Nội 5 cửa ô, xin cảm ơn vụ Nguyễn Thế Bỉ cùng các bộ trong ban quản lý di tích đã tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm 80 vua Triều Lý cùng với đoàn. Và sau đây xin trân trọng kính mời các quý vị khách quý, chúng ta sẽ làm lượt dâng hương một Okay, lượt so after ng prayer nila, papasok sila sa Golden Temple. thì xin trân trọng kính mời đoàn sẽ di chuyển vào đến trong khu vực Tourist, nơi đẹp tượng và bài định của kasama 80 natin. vua Triều Lý để chúng ta cùng làm lễ vua. Okay, so let me Sau khi try các to vua see xong them. thì xin trân trọng kính mời đoàn sẽ di chuyển vào bên ngoài sân tàu Bến Đô, rẽ sang bên tay phải đó là nhà thờ mẫu nơi thờ những người mẹ sinh ra vua Triều Lý và tham quan phòng trưng bày truyền thống lịch sử của Hải Đô. Ở trong phòng truyền thống Hải Đô có rất nhiều hình ảnh tư liệu của So, hindi na po tayo papasok inside. và đặc biệt có một cái bộ điện đường rất lớn, đó là bộ lùa khảo cổ. Pasok sa loob, dito tayo sa labas maglilibot. Then, hindi tayo papasok dahil po sa suot natin. So, pupunta tayo sa CR. Dito po yung CR. Here's another temple. Ito nga, WC. Okay, yun po yung ng pinaka-temple. So, punta muna po. Later po ulit. Kaya nagsasarili din siya. Okay, punta naman kami doon. Tapos na po kami sa temple. Again, hindi po kami pumasok. Pupunta kami kasi sasayaw kami. Ang dami naka-costume. It's so cute. Oo, pinaayos niya talaga. May kumakanta po doon. Người trong tranh đôi tôi cũng nghĩa tranh tôi mà trong tranh cứ chạy
Tara na dun guys, kung bibili ng tour. Okay, hindi ko alam kung ano to, pero picture natin. Okay, natapos na po kami sa loob ng temple. So, pinanood lang sa video ko po, makikita nyo po yung offering nila. So, sabi ko, ulitin ko po, hindi kami pumasok sa loob ng temple because of our dress. Yung suot po namin ngayon, in respect po sa kanilang sinasamba. Okay, babalik na po tayo sa hotel. Actually, this is a 3 hours ride ata kasi balikan. So, 1.5. So, I think ang nakita ko is merong 5 station at 4 station na nakita ko dun sa ano. Pero not sure kung lahat yun napupuntahan namin or ano man kasi hindi ko masyadong napag-aralan yung itinerary namin. So, katulad sabi ko kanina, siguro magbibigay na lang po ako ng time para magkwento or separate vlog na lang po para magkwento kung ano bang nangyari sa amin from the very start until the last day, which is ano experience namin sa Vietnam, especially for Hanoi and Sapa during rainy seasons kasi na-experience po namin yung rainy season sa Sapa. And then bago ko makalimutan yung Halong Bay cruise namin, everything, pati po yung pag-enter ng paano tayo mag-enter ng Vietnam and mag-out ng Vietnam. So I will do it po sa pinaka-last vlog ko po after. Medyo matagal po ang aking uploading ngayon kasi on the other day na work, pero I'll try na ma-upload po yung first day namin to second day, which is the Sapa. Itatry ko po yung third day and I think 5th day yesterday. And yesterday meron akong on deck kasi may always cafe ako. So I think third day talaga yung wala kasi since umuulan sa Sapa, we stayed at home na lang or nag-rest kami. And then at night, biyahe namin pabalik ng Hanoi. So, yun po. So, makikita nyo po. So, babalik na po kami sa train. Again, I'm not sure kung saang lugar po to. Kung anong part po siya ng Hanoi. So, sasarado ko na po. Wala na tayong titingnan kasi masyadong mainit. Ayan, ganyan na lang. Daisy Highway. Oh. Oh, Jollibee. May Jollibee. May Jollibee akong nakita. Natuwa ko. Wala kasi kami nakikita ng Jollibee doon sa pinaka o hindi lang namin napupuntahan. Pero may nakita kaming KFC. And then sabi ni Miss Army meron din McDo. So yun po. So nakakatuwang makita. Meron ditong Jollibee. Bida ang sayo. Okay. So ito po, makikita nyo po yung kanilang commercial district. Yang kita có ba Oh. Mga rumbat. Có em đi về rồi, em ấy rồi, em về rồi. Em ấy xe cho người ta mang. Station, nakita ko po. Tucson Station. Meron pa ata kaming ibang pupuntahan aside sa Tucson Station. Okay. Ra này là cắt. Sơn. Từ Sơn. Yeah. Từ Sơn. Lúc rồi à? Không đi tàu về được. Okay. Bababa po kami ulit. Thank you, girl. Thank you. Tucson Station. So, babalik na po kami. Babalik na po kami sa amin. Ma'am, yung Yap o Kwanchong. Ayun yung girl. Okay, excuse me. Kwanchong.
Ito yung aming train. Ayun po. Kwanchong. Kwanchong. Hello! I'm back. I have a question. Can we visit other track? No. Yeah. Can we visit? Just tell us. Stay here. First. Stay here. Okay, just tell us. Okay. We cannot visit. Yeah. Okay, it's okay, it's okay. Okay. Hindi daw natin mabibisit. Ma'am, I asked po, hindi daw po pwede. It's okay lang. Ayun sila. Kailangan kami natin, Erwin, tumatungo sa isip niya. Okay. Thank you. Thank you. May free kami. May free snack talaga, bukod. Muffin. Hindi ko alam. Titikman natin. Susubukan natin. Tikman. Kung ano siya. Discover for yourself na lang. Dali. Alam mo, ikaw ang model ko eh. Tissue mo na lang kasi ano lang yan, kutsara. Special free snacks po. Kabayan, alam niyo po yung kabayan? Titikman ni ate, Yvette, siya pa aking model. Karyoka. No? Harap. Ano ano yan? Parang karyoka. Oo. Ganyan. Siguro kung alam niyo yung karyoka, bahala na kayong mag-research mga kabayan. Alam niyo na yan. Haging sa loob yata. Saging, hindi lang ka. Saging lang ka. Parang karyoka. Tayo lang nakakamay ba? Titingnan ko rin. Ang sarap. Kayo. Or? Parang karyoka natin to.